con này mà mang tê hay chuyện mà đấy muốn anh em mua nó mua cái gì No sugar. I got no alcohol. Okay, no problem. We will try. We will try. Okay, you will try. C'est No, no, yeah, you can put there and Yeah, we will buy. And this one, yeah, like this. no, not now. Not now. Yeah, yeah. We prefer to do that. Okay. Good job. Three. I got another. Cao cái gì? Đây cái này. Ba không? Ouais, j'aime bien. Oh. Cao thế nào? Cao cái gì? Cái này hơi ở lít này. Prang con kìa. Cao thế nào? Cao thế nào? Cao cái gì? បាទអរគុណច្រើនកោថ្នោតកោគ្រីនៅក្រៅ10 9 អត់មានស្រួល60ទៅវិញហ្មងអាកោថ្នោតអាកោគ្រីហើយចំបាច់ប្រូនេះ Tại châu tại đây Cao thế nào là cao gì?